Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Đời trước khi tôi và em kế cùng lúc xem mắt. Cô ta chọn thanh niên trí thức từ kinh thành, và tôi buộc phải kết hôn với một gia đình nghèo. Ngay sau khi kết hôn, Hà gia bất hạnh bị xuống dốc. Em kế còn phải giúp Hạc Đình nuôi cháu trai cháu gái. Cô ta chịu không nổi liền chạy trốn với tài xế xe tải. Tài xế xe tải là kẻ buôn người. Bán cô ta lên núi. Còn chồng tôi đã đào được những thỏi vàng cổ trong nhà. Đối mặt với làn gió xuân cải cách mở cửa, kiếm được nhiều tiền. Lại mở mắt ra, tôi lại được trọng sinh cùng với em kế. Em kế đã lén lút với Chí Hoa ở đống cỏ trước đó. Bộ phim đầu tiên của Lữ đoàn Hướng Dương sau khi nông nghiệp bận rộn. Đi xem đi. Lúc Kiều Kiều và tiểu tử nhà họ Doãn lén lút ở đống cỏ lắc lắc. Không biết ai hét lên. Mọi người xem phim đều mò mẫm trong bóng tối đổ xô về phía đống rơm. Vi, Lục Kiều Kiều trước đây sống chết muốn cưới Hạc Đình. Đây là chuyện mà cả người trong đoàn đội Hướng Dương đều biết. Cô ta còn nói rằng Hạc Đình sớm muộn gì cũng là người của cô ta. Nói mượn tối nay chiếu phim muốn lấy Hạc Đình. Sao lại quay đầu lại lén lút với Chí Hoa trong đống cỏ? Theo tôi thấy điều kiện của gia đình Doãn Chí Hoa kém hơn một chút. Các chị gái đã kết hôn của anh ta sẵn sàng trợ cấp cho gia đình Chí Hoa và đám cưới. Họ đã thu được 188 tệ tiền đám cưới. Nghe nói còn mua một chiếc đồng hồ hoa mận. Đó là đồng hồ hoa mận. Hàng trăm đô la, Lộ Kiều Kiều cái gì cũng cướp với em, không biết xấu hổ. Khi Đường lão ra nhà chị đi rồi, đi, chị giúp cưng đi đánh, con đĩ bẩn thỉu đó. Hiểu rõ Đường Văn Linh tức giận đến mức muốn đi đánh người. Lộ Kiều Kiều vẫn chưa ra khỏi sân đánh trống. Trong đống cỏ đã thu hút rất nhiều người đến, hóng chuyện của Lộ Kiều Kiều và hai người đi về hướng nửa đại đội. Tầm nhìn của Bạch Vi trên đường. Lộ Kiều Kiều nhếch khóe miệng lên, nụ cười của người chiến thắng. Chị không trách tôi chứ? Tôi và anh Chí Hoa thực sự yêu nhau. Lúc Kiều Kiều tuyên thệ chủ quyền, dựa vào người Doãn Chí Hoa, dựa vào tuổi trẻ. Huýt sáo rồi. Trốn tránh trách nhiệm là thật sự yêu nhau. Lục Kiều Kiều, hôm nào trời tối rồi, hai chúng ta đi ấy một cái nhé. Cũng ấy một cái với anh nhé. Đại đội ở sân trống bỏ phim. Ai cũng góp vui. Nói chuyện với thanh niên. Các bà vợ nhỏ ghét không may mắn, khuôn mặt ghét bỏ. Nhổ nước miếng vào Lộ Kiều Kiều, còn dọa sẽ đến sẽ kiện Doãn Chí Hoa tội lưu manh. Một cô gái hiền lành chưa kết hôn bị lưu manh ức hiếp. Không khí đại đội bị loại người này làm hỏng rồi. Lộ Kiều Kiều, Doãn Chí Hoa còn nói yêu chị cô đấy. Đồ không có liêm sỉ như cô, yêu thật lòng, đừng nói gì nữa. Giáo dục tư tưởng của đại đội. Quay lại giao cho xã kết tội lưu manh. Tại sao? Tôi và Doãn Chí Hoa yêu nhau còn phạm pháp sao? Bây giờ là xã hội mới, sẽ yêu tự do. Tôi với anh Chí Hoa đi đăng ký kết hôn là được rồi. Các ngươi dựa vào cái gì mà kéo tôi đi kiện? Anh Chí Hoa anh nói một câu đi. Đừng làm lớn chuyện nữa. Tôi và Lộ Kiều Kiều đi đăng ký kết hôn. Không khí của đại đội Hướng Dương rất tốt. Lộ Kiều Kiều và Doãn Chí Hoa lén lút ở đống cỏ quá mất mặt. Hai vợ chồng Lộ Kiến Quốc tức giận quá. Lưu Xuân Hoa xông vào Lộ Kiều Kiều phát hỏa thật lớn. Lộ Kiều Kiều, con có vấn đề gì vậy? Đầu óc bò hỏng sao? Gia đình họ Doãn nghèo kiết xác, đặt cho gia đình Hạc Đình lại không ưng. Nhậm Hạc Đình là thanh niên thành phố đến đây, gia đình gửi tiền hàng tháng. Lúc con hối hận rồi thì muộn rồi. Đừng suốt ngày nói về Hạc Đình. Tai con sắp bị đóng kén rồi. Hạc Đình là thanh niên có học thức từ kinh thành thì sao? Gia đình anh ấy cứng rắn, có thể về quê không? Doãn Chí Hoa bây giờ nghèo hơn một chút, nhưng người ta nói lạc đà chết lớn hơn ngựa. Trước khi giải phóng là người giàu nhất chúng ta. Thảo nào, không có một đống vàng và bạc nào được chôn dưới lòng đất trong nhà. Mẹ xem Doãn Chí Hoa và chị con nói yêu nhau. Mấy chị gái gom được 188 tệ tiền cô dâu, chị ta kết hôn, đi làm ở quận Thành Cung Tiêu xã, và một chiếc đồng hồ hoa mận. Đó là đồng hồ hoa mận. Cả 100.000 đấy, tài năng làm cán bộ. Được rồi, con theo Doãn Chí Hoa sống không khổ được. Với bộ não của Doãn Chí Hoa có thể kiếm được nhiều tiền. Đến lúc đó mẹ và em trai sẽ đi theo uống rượu đi. Lộ Bạch Vi đứng ở trước cửa nhìn cô ta. Lộ Kiều Kiều lau nước mắt trên mặt. Chị không nghĩ là tôi đã cướp anh Chí Hoa chứ? Người anh ấy thích luôn là tôi. Trước đây tôi muốn cưới Hạc Đình cũng là vì anh Chí Hoa. Để chứng minh rằng anh ấy quan tâm đến tôi. Vốn vĩ người nói yêu Chí Hoa nên là tôi. Lộ Kiều Kiều, đừng nhìn tôi như vậy. Nhưng tôi thấy chị nhìn tôi dữ quá. Chị trừng mắt nhìn tôi, chị sẽ không đánh tôi chứ? Lục Kiều Kiều khóc rồi. Lộ Xuân Hoa nói. Hai đứa trẻ gây chuyện. Lão Lộ ông nói gì đi? Quay đầu thấy Kiều Kiều khóc. Hoa Hoa cũng sắp khóc. Hai chị em chúng nó có tình cảm tốt.
Lưu Xuân Hoa bóp Lục Văn Hoa một cái. Lục Văn Hoa gào lên. Lục Kiến Quốc lập tức đau lòng. Doãn Chí Hòa đồng ý đi đăng ký kết hôn với Kiều Kiều. Con xem, gạo đã nấu thành cơm. Mối hôn sự với Doãn Chí Hòa, đừng cướp với Kiều Kiều nữa, còn kết hôn với Hạ Đình. Biết là như vậy mà. Lộ Kiến Quốc biết cách sống nhất, Lưu Xuân Hoa thường lấy Lộ Kiến Quốc làm cái cớ. Lộ Kiến Quốc đều sẽ thỏa hiệp, bị ủy khuất luôn là Lộ 66. Bố! Con biết rồi. Không còn sớm nữa, con đi cắt cỏ bò. Lộ Bạch Vi đến phía tây cắt cỏ bò. Bị các cô dì giặt quần áo chặn lại. Sao cô lại khóc? Đứa trẻ này bị ủy khuất rồi. Lộ Kiều Kiều tối qua làm chuyện đồi bại với Doãn Chí Hoa. Chuyện đồi bại. Chuyện xấu hổ chết đi được. Kiếp trước cô là một người buồn chán. Có gì ủy khuất không chịu nói một tiếng. Lộ Kiến Quốc Lưu Xuân Hoa nhìn thấy điểm yếu của cô, liền chèn ép cô. Lộ Bạch Vi bây giờ không muốn bị vợ chồng Lộ Kiến Quốc chèn ép nữa. Lộ Bạch Vi quyết định phải làm lớn chuyện Lộ Kiều Kiều Doãn Chí Hoa. Làm chuyện đồi bại. Để cho người của đội đều biết Lộ Kiến Quốc Lưu Xuân Hoa thiên vị đến cỡ nào. Đẩy cô vào đường cùng. Lần này Lộ Bạch Vi nhiều chuyện hơn rồi. Cô nghẹn ngào nói, dì ơi. Bố con bảo con đừng cướp Doãn Chí Hoa. Với Kiều Kiều, Lộ Bạch Vi buồn bã rơi nước mắt. Nói đến một nửa nghẹn ngào nói không được nữa. Người ta nói có mẹ kế thì có cha kế. Lộ Kiến Quốc của thực không phải là người. Cái này nói cái gì? Từ đầu đến cuối đều là Lộ Kiều Kiều đang cướp người. Với Vi Vi cháu, lúc thì đòi kết hôn với Hạ Đình, quay đầu lại liền làm chuyện xấu hổ với Doãn Chí Hoa. Vi Vi, tính tình con quá mềm yếu, con không thể làm như vậy, chịu bị bắt nạt, con phải đến nhà lão Đường để tìm cậu con giúp đỡ. Không được còn có chúng tôi nữa, chúng tôi đã giúp con xé nát Lộ Kiến Quốc. Khuôn mặt hơi hám của Lưu Xuân Hoa, dì ơi, các người đối xử với con tốt hơn bố con. Vậy con sẽ quay lại sau khi cắt xong cỏ bò. Buổi trưa rảnh rỗi đến nhà cậu con một chuyến. Bố con đã sai lầm quá nhiều. Làm sao con có thể cướp với Kiều Kiều? Doãn Chí Hoa, thanh niên học thức đến từ thành phố Nhậm Hạ Đình. Trông đẹp làm sao? Có Hạ Đình làm đối tượng, cơm có thể ăn thêm 2 bát. Doãn Chí Hoa và cô ta làm sao có thể sánh được với Hạ Đình? Mắt con không mù. Lộ Bạch Vi không biết. Cô ở phía tây nói chuyện với gì? Hạ Đình gánh một bó củi từ trên sườn núi xuống. Nghe Lộ Bạch Vi khen Hạ Đình đẹp trai, Chí Thanh cùng anh ấy một chỗ đốn củi cười lớn. Đình ca, đây không phải là người có hôn ước của anh sao? Hẹn hò với anh còn có thể ăn thêm 2 bát cơm. Cô ấy khen anh Đình thật là dễ thương. Cô gái này nói chuyện có chút ý tứ, nhưng nói chuyện lại có ý tứ hơn nữa. Cũng phải xứng đáng với anh Đình. Ông già nhà anh rốt cuộc nghĩ gì? Nhất quyết phải đưa anh đến góc này. Làm Chí Thanh phải để anh cưới người hôn ước gì chứ? Ý cô gái nhỏ này cũng nhìn chúng anh rồi. Đình ca, anh sẽ không kết hôn thật chứ? Gói củi này, cậu đem về, tôi sẽ đến Quận Lỵ một chuyến. Anh Đình, anh đến Quận Lỵ làm gì? Hôm nay anh không đi làm à? Không làm nữa, tôi có việc xin nghỉ phép. Kiều Kiều, nói thật với mẹ đi. Bên dưới ngôi nhà đổ nát của Doãn Chí Hoa đầy vàng và bạc. Chuyện này lẽ nào con còn nói dối mẹ sao? Con không ngốc. Gia đình họ Doãn không thấp kém. Con sẽ tranh đoạt lấy Doãn Chí Hoa với chị ta. Lúc này đồ của nhà họ Doãn không dễ đào ra. Sau 2-3 năm chính sách mở một lần nữa, mẹ xem Doãn Chí Hòa sẽ là người giàu nhất trong chúng ta. Mẹ chỉ cần chờ đợi để giúp đỡ con gái và con rể của mẹ. Kiều Kiều, con nói đi, mấy chị gái của Doãn Chí Hòa giúp đỡ tiền cô dâu. Mua đồng hồ có ổn không? Mẹ yên tâm đi. Con đã đe dọa Doãn Chí Hòa chuyện tối qua. Hôm nay anh ấy không đi làm. Sáng sớm đến quận thành tìm chị gái anh ấy xin đồng hồ đeo tay rồi. Anh ấy nói lấy đồng hồ xong, lấy tiền cô dâu của 188 người đến tham gia cầu hôn. Kiếp trước cô ta cùng Hạ Đình kết hôn cái gì cũng không có. Ngược lại, Lộ Bạch Vi kết hôn với con ma nghèo Doãn Chí Hòa. Ngược lại tiền cô dâu và đồng hồ mà mấy chị gái của anh ấy đều thu được. Đời này có tiền cô dâu và đồng hồ hoa mận thuộc về cô ta. Lộ Kiều Kiều vẫn đang đắc ý, cô ta đánh bại Lộ Bạch Vi một bước để có được Doãn Chí Hòa. Không ngờ còn có cái đẹp hơn đang chờ cô ta. Có ai không? Có phải nhà Lộ Kiến Quốc không? Con rể của ông yêu cầu gửi máy may đến đây. Lộ Kiều Kiều Lưu Xuân Hoa nghe nói liền từ phòng củi chạy ra. Nhìn thấy trong sân có một cái sáng chói. Triển lãm mới của máy may thẻ thuốc lá, radio và đồng hồ. Con rể của bà tự lái chiếc Phoenix mới mua. Xe ở phía sau, máy may này quá lớn. Anh ta đưa tiền để giúp kéo lại. Con rể bà thật giàu có, 4 món đại xa xỉ cùng một chỗ. Kết hôn trong thành phố, không có nhiều người có thể mua được 4 món đại xa xỉ. Dì có phúc thật. Nhà các người thật sự tìm được một con rể tốt. Mấy chị gái Doãn Chí Hoa không phải chỉ tặng tiền cô dâu và đồng hồ sao? Sao còn nghĩ đến 4 món đại xa xỉ? Đột nhiên bị bất ngờ. Lộ Kiều Kiều hạnh phúc muốn chóng mặt ngất đi.
Nhìn thấy Lộ Bạch Vi, Đường Vân Lâm đi tới, Lộ Kiều Kiều cầm máy may nhãn hiệu Yến. Cái đôi đắc ý gần như lên trời chị ơi. Đến xem đi. Đây là máy may anh Hòa mua cho tôi. Không chỉ mua máy may, anh Hòa còn tặng thêm món đại xa xỉ. Xe đạp thương hiệu Phượng Hoàng anh Chí Hòa mua. Đạp ở phía sau. Đồng hồ và radio. Máy may quá lớn. Chỉ có thể trả tiền thuê người dùng máy kéo về. Một chiếc máy may triển lãm mới đủ để đục lỗ rồi. Nghèo đến mức không còn gì, nhà họ Doãn còn chuẩn bị tứ đại kiện. Lộ Kiều Kiều càng đắc ý chị. Lát nữa anh Chí Hòa sẽ đến. Chị phải nhìn cho kỹ tứ đại kiện mà anh ấy mua cho tôi. Anh Chí Hòa yêu tôi thế cơ mà. Nhà anh ấy có các chị em ở quận lỵ, chắc hẳn rất hài lòng khi tôi làm em dâu của họ. Chị ơi, anh Hòa vẫn luôn nói yêu chị. Chỉ cho một ít tiền cô dâu, đồng hồ đến chỗ tôi lại là tứ đại kiện. Lưu Xuân Hoa Lộ Kiến Quốc cũng cảm thấy có thể diễn gấp đôi, dường như có tứ đại kiện. Tối qua chuyện xấu hổ mà Lộ Kiều Kiều cùng Doãn Chí Hoa làm cùng nhau, bớt mất mặt đi. Lưu Xuân Hoa muốn mọi người đều biết. Doãn Chí Hoa cho Lộ Kiều Kiều tập hợp tứ đại kiện. Đại đội chúng ta nhà nào cưới người cưới vợ liền tặng tứ đại kiện. Chắc không có đâu, chỉ có Kiều Kiều nhà tôi thôi. Kiều Kiều nhà tôi xinh đẹp, cuộc hôn nhân này kết thúc tốt đẹp. Vợ chồng Lộ Kiến Quốc và Lộ Kiều Kiều bận rộn khoe khoang, không biết gì cả. Có người đi xe đạp Phoenix hoàn toàn mới. Người đi xe đạp hoàn toàn không phải là Doãn Chí Hoa. Chuyện xấu hổ Lộ Kiều Kiều còn có thể vểnh mặt lên. Đường Vân Linh tức giận muốn lên tay đánh người, bị Lộ Bạch Vi kéo lại. Nhưng Lộ Bạch Vi luôn cảm thấy chuyện này kỳ lạ. Dựa trên sự hiểu biết của cô về một số chị gái Doãn Chí Hoa, cho một ít tiền cô dâu đã có thể diện, cho tứ đại kiện làm sao có thể. Vậy là đào giống nhà họ rồi. Lừa Lộ Kiều Kiều không hề cảm thấy có gì đó không ổn. Cô ta dẫm đạp người khác, khoe khoang không hết. Lục Kiều Kiều, cô chắc chứ, máy may này là Doãn Chí Hòa mua cho cô để cầu hôn. Chị ơi, máy may gì vậy? Là tứ đại kiện. Lát nữa, anh Chí Hòa sẽ đạp chiếc phiên bản xe đạp Phoenix của triển lãm đã đến để cầu hôn. Bố, nhìn đi chị ganh tị với con, anh Chí Hòa mua cho con tứ đại kiện. Nhìn chị ấy không vui vẻ. Vi Vi, em gái của con gả cho nhà tốt, con nên vui vẻ chứ, em kế của con cũng có thể giúp đỡ lẫn nhau. Lộ Kiến Quốc của Nhiên liền lập tức tức giận với Lộ Bạch Vi. Đồ nhỏ mọn. Ganh tị với Kiều Kiều. Chỉ biết đấu kỵ Kiều Kiều. Cái gì cũng cướp với Kiều Kiều. Phía sau có tiếng chuông xe đạp. Hạ Đình và một chiếc xe đạp Phoenix hoàn toàn mới. Náo nhiệt thế, Lộ Bạch Vi muốn cướp gì với Lộ Kiều Kiều? Mua xe đạp thương hiệu Phoenix là Hạ Đình, không phải Doãn Chí Hoa. Lộ Kiều Kiều không dám tin. Nhận thức muộn màng đã nhầm người rồi. Khuôn mặt cô ta lập tức biến thành màu gan heo. Muốn cạo đầu Bạch Vi, mắt Đường Vân Linh sáng lên. Hà Chí Thanh, tứ đại kiện là mua cho Vi Vi. Đúng vậy, người có hôn ước với tôi là Lộ Bạch Vi. Tôi đến cưới vợ thôi, ngoại trừ Lộ Bạch Vi lúc đầu đoán được máy may. Liên quan đến Hạ Đình, Kiều Kiều không dám tin. Còn có Lộ Kiến Quốc, Lưu Xuân Hoa nhìn thấy Hạ Đình đạp chiếc xe. Phiên bản xe đạp Phoenix của triển lãm xuất hiện, đầu óc nổ tung. Vừa rồi bà ta và Lộ Kiều Kiều né giọng khoe khoang giỏi cỡ nào. Điều này sẽ thật đáng xấu hổ. Điều khiến Lộ Kiều Kiều tuyệt vọng và sụp đổ. Doãn Chí Hòa lúc này cùng mẹ anh ta đến cầu hôn rồi, còn là tay không mà đến. Kiều Kiều, tại sao em lại khóc? Cửa nhà em hôm nay thật náo nhiệt. Nhìn thấy Doãn Chí Hòa xuất hiện, Lộ Kiều Kiều dấy lên một tia hy vọng cứu vãn thể diện. Anh Chí Hòa, tiền cô dâu và đồng hồ hoa mận mà anh mang theo ở đâu? Không đợi Doãn Chí Hòa mở miệng, mẹ anh ta Thẩm Quế Hương nói trước. Chị Kiều Kiều mà mắng. Làm chuyện đồi bại không biết xấu hổ. Đều thành đôi giày rách rồi. Đâu ra mặt muốn tiền cô dâu đồng hồ hoa mận. Thật là mặt dày mà. Dài hơn cả giày. Thông ra, bà nói chuyện kiểu gì đấy? Trước đây Doãn Chí Hòa nối hôn với Vi Vi nhà tôi. Tiền cô dâu và đồng hồ. Sao đến Kiều Kiều lên đổi ý vậy? Có thể so sánh được không? Tiền của ai cũng không phải do gió mạnh thổi đến. Con gái lớn nhà cô là cô gái hoa vàng, xứng với chiếc đồng hồ gốc tiền quà tặng đó. Lộ Kiều Kiều một khắc liền kéo đàn ông làm chuyện đồi bại. Rác rưởi. Trả tiền dán ngược, gia đình tôi cũng không muốn cưới. Hôm nay đến một chuyến để lại lời nói ở đây. Nhà cô ngược lại cho 188 đồng. Tôi bảo Chí Hoa và Lộ Kiều Kiều đi lấy giấy đăng ký kết hôn. Không đưa tiền, danh tiếng xấu xa của hồ ly tinh nhà cô. Chí Hoa nhà tôi cũng không cần. Không biết xấu hổ khi nói chuyện với nhà tôi. Tôi xem Lộ Kiều Kiều kết hôn như thế nào. Loại này không biết xấu hổ. Ai dám cưới? Nếu cô ta đã tìm thấy một sợi dây để treo trên xà. Lưu Xuân Hoa vốn không hài lòng với Lộ Kiều Kiều và Doãn Chí Hoa. Chuyện của hai người, nếu không phải gạo đã nấu thành cơm,
sống chết cũng không đồng ý. Bà ta không ghét bỏ người nghèo Doãn Chí Hoa. Thẩm Quế Hương ngược lại ghét lên nhà bà ta rồi. Con có thể mạnh mẽ phá hủy danh tiếng Kiều Kiều của bà ta. Điều này hoàn toàn khiến Lưu Xuân Hoa tức giận. Các tĩnh mạch trên trán bà ta sắp vỡ ra. Bà ta không quan tâm gì cả, nhào qua đòi xé miệng Thẩm Quế Hương. Thẩm Quế Hương là cái thá gì? Bà dám nguyền rủa nhà tôi chết. Tôi xé miệng bà ra. Kiều Kiều nhà tôi nên cưới Hạ Trí Thức từ kinh thành. Là Doãn Chí Hoa nhà bà mất lương tâm, làm tổn hại danh tiếng Kiều Kiều, làm cho Kiều Kiều nhà tôi hủy hoại danh tiếng. Bà còn mặt mũi mà nói à? Tôi sẽ đưa Kiều Kiều lên xã, kiện Doãn Chí Hoa nhà bà lưu manh. Sau đó Lưu Xuân Hoa và Thẩm Quế Hương, hai người lao vào đánh nhau, lăn tới dưới chân Lộ Bạch Vi. Hạ Đình ra hiệu cho Lộ Bạch Vi ra bên cạnh nói chuyện. Mặc dù Lộ Bạch Vi mơ hồ đoán được, người có thể nghĩ ra tứ đại kiện để cầu hôn chỉ có thể là Hạ Đình. Nhưng lần này đối mặt với Hạ Đình, cô vẫn cảm thấy không thể tin được. Có rất nhiều chuyện Lộ Bạch Vi đều không nghĩ rõ. Tại sao Hạ Đình kiếp trước kết hôn với Lục Kiều Kiều? Không chuẩn bị gì cả. Một xu tiền cô dâu không đưa. Đến chỗ cô thì thu thập được rồi. Hạ Đình xuất hiện theo cách này. Vả mặt Lưu Xuân Hoa Lục Kiều Kiều. Lộ Bạch Vi nghi anh ta đẹp trai. Hạ Trí Thức, tại sao anh đột nhiên đến nhà tôi để cầu hôn? Lộ Bạch Vi vừa nói ra lời này, cảm thấy mình nói nhảm nhí. Hạ Đình có thể đến, tự nhiên, bởi vì anh ấy và hôn ước từ nhỏ của anh ấy. Dù sao cũng không phải là Hạ Đình từ kinh thành đến. Hạ Đình nhìn thấy một cô gái quê như cô. Lộ Bạch Vi tưởng rằng anh ấy sẽ không trả lời. Hạ Đình lại nghiêm túc mở miệng. Có người nói hẹn hò với tôi có thể ăn thêm 2 bát cơm. Buổi sáng cô đánh cỏ bò ở phía tây nói chuyện phiếm, bị anh ấy nghe rồi. Lộ Bạch Vi đỏ mặt. Lộ Bạch Vi, sáng mai tôi sẽ đón em đến xã lấy giấy đăng ký kết hôn. Chị, đừng quá đắc ý khi nghĩ rằng có tứ đại kiện là vênh mặt. Chờ anh Chí Hòa kiếm được nhiều tiền, sau này tôi sẽ làm vợ chồng tỷ phú. Chị có biết 10 tỷ có bao nhiêu tiền không? Chị có biết căn phòng đó sẽ lớn thế nào không? Chị biết sau này tôi ra ngoài, tất cả đều có thể ngồi trên xe sang không? Chị không thể tưởng tượng được, chị lấy gì để so sánh với tôi? Lát nữa tôi và Hạ Đình phải đến xã lấy giấy đăng ký kết hôn. Cô và Doãn Chí Hòa cũng đi à? Không, mẹ anh ấy nghĩ đã chê cô ta đã bị hủy hoại danh tiếng, yêu cầu cô ta đưa lại 188 đồng. Cô ta lấy đâu ra 188 đồng? Thật sự là nồi nào úp vung đó. Lộ Kiều Kiều tức giận dậm chân, muốn cào nát mặt Lộ Bạch Vi. Chờ cô ta xông lên bàn. Thấy Lưu Xuân Hoa nấu gà, tâm trạng mới tốt hơn một chút. Đáng tiếc là cô ta vừa đưa tay lấy trứng trong bát, bị Lưu Xuân Hoa cầm đũa đánh mạnh một cái. Ăn cháo khoai lang của con đi, của trứng là luộc cho chị gái con. Nhìn Lưu Xuân Hoa, chia trứng cho Lộ Văn Hoa và Lộ Bạch Vi. Lục Kiều Kiều liền tức đến cực độ, khóc chạy ra khỏi cửa. Đừng để ý tới nó, đều bị tôi chiều hỏng rồi. Vi Vi, cái này là gì sáng sớm đặc biệt nấu cho con ăn khi còn nóng, tươi mới. Lưu Xuân Hoa hôm nay nỡ xuống cửa nấu cho cô một quả trứng gà. Lục Bạch Vi cảm thấy có gì đó không ổn, chuyện xảy ra bất thường thì phải có quỷ. Quả nhiên Lưu Xuân Hoa và cha Lộ Kiến Quốc nói chuyện bằng ánh mắt. Vi Vi, con xem Hạ Trí Thức thường xuyên đến đây, luôn sống ở chỗ Trí Thức bên đó. Trí Thanh làm nhiều người, mấy người chen một phòng, con cưới anh ta, không thể sống cùng anh ta. Vi Vi, bố con nghĩ vậy. Sửa lại căn nhà gỗ mà con đang ở. Hạ Trí Thức kết hôn với con rồi. Gia đình sống cùng nhau không thoải mái sao? Chị em Hà Văn của con cũng có sự chăm sóc lẫn nhau. Lộ Bạch Vi biết rồi. Lộ Kiến Quốc, Lưu Xuân Hoa không chỉ chuyển sự chú ý lên tứ đại kiện, còn nóng lòng nhìn thấy nhà Hạ Đình. Tiền và thực phẩm gửi mỗi tháng, muốn đóng khung cô và Hạ Đình cùng nhau nuôi Văn Hoa. Sao mặt to thế? Con nhớ Trí Thức kết hôn, đối phương sẽ vạch đất xây nhà. Xây nhà rắc rối quá, con tốn tiền. Nhà chúng ta có nhà ở quận lỵ, phòng cuối con ở cũng rộng rãi, phàm sửa một chút ở hai người không thành vấn đề. Lão Lộ, ông nói một lời đi. Vi Vi, Lộ Kiến Quốc muốn mở miệng. Lộ Bạch Vi lấy trứng trong bát. Hạ Đình sắp đến rồi, con sẽ đợi bên ngoài. Lộ Bạch Vi theo Hạ Đình ra khỏi cục dân sự. Anh đón tôi sớm như vậy, ăn cơm chưa? Cái này tôi để dành cho anh đấy. Hạ Đình sửng sốt. Anh ấy cũng không có kinh nghiệm, vẫn đang cố gắng suy nghĩ. Câu đầu tiên sau khi anh ấy và Lộ Bạch Vi kết hôn nên nói là gì? Vợ mới cưới của anh ấy đưa cho anh ấy một quả trứng. Quan tâm có ăn sáng chưa? Không nên nhét trứng cho tôi trên đường đến đây sao? Làm thế nào để nhận được giấy đăng ký kết hôn rồi cho trứng chứ? Lúc đó anh không phải là người của mình. Tôi đưa em đến nhà hàng quốc doanh ăn bánh bao. Hạ Đình rất hào phóng. Mua 10 cái bánh bao thịt lợn nóng hổi. Ăn đi, ngơ ra đó làm gì? Nhanh ăn xong đi. Chúng ta đến Cung Tiêu mua gì? Mua đồ để chuyển nhà, còn phải mua rượu và thuốc lá đến nhà đại úy một chuyến. Tôi nhớ đại đội có quy định,
Thanh niên có học thức kết hôn có thể vạch đất xây nhà. Tôi nghe thằng nhóc Chu Ngạn Phong nói, đối với thượng nhân kết hôn đều phải mua vải làm quần áo. Lát nữa em cũng chọn một cuộn đi, về đội tìm một thợ may làm quần áo. Kem hoa tuyết lau mặt, em có muốn không? Lúc trước khi tôi ở Kinh Thành, các cô gái trong sân đều thích bôi cái đó. Em thích thì lát mua. Lộ Bạch Vi trên đường đến, vẫn đang nghĩ cách thương lượng với Hạ Đình. Nơi ở sau khi kết hôn, Hạ Đình nghĩ đến mọi mặt. Thậm chí còn nghĩ đến việc phải xây nhà sau khi kết hôn, muốn thêm đồ, như vậy Lộ Bạch Vi rất bất ngờ. Thấy Lộ Bạch Vi sửng sốt, Hạ Đình cho rằng mình làm không đủ tốt. Lộ Bạch Vi, lần đầu tiên tôi kết hôn, không có kinh nghiệm, nghĩ xem còn thiếu cái gì, lát nữa cùng nhau mua nhé. Lộ Bạch Vi muốn cười. Hạ Đình lúc không nói chuyện rất lạnh lùng. Không ngờ anh ấy còn có mặt ngốc nghếch của một chàng trai mới lớn. Vậy anh muốn kết hôn bao nhiêu lần? Không, tôi không có ý đó. Miệng tôi ăn mắm ăn muối. Lộ Bạch Vi, em yên tâm, gia đình tôi rất nghiêm khắc. Nếu tôi kết hôn và làm loạn, sẽ bị ông già đánh gãy chân. Kể từ khi kết hôn với em, tôi sẽ chịu trách nhiệm với em cả đời. Điều này em yên tâm. Lộ Bạch Vi lần này thật sự cười, muốn nói cô biết rồi. Vừa định mở miệng, một âm thanh bất ngờ phá vỡ bầu không khí hài hòa giữa cô và Hạ Đình. Hạ Đình thật là trùng hợp. Không ngờ lại gặp anh ở nhà hàng quốc doanh. Đây là ai? Cũng là người của đội thanh niên có học thức à? Hai cô gái ăn mặc đẹp đến trước Hạ Đình. Không, vợ tôi. Lộ Bạch Vi xem trang phục của hai người, chỉ đoán thân phận của họ cũng là thanh niên có học thức. Quả nhiên Hạ Đình nói xong giới thiệu với Lộ Bạch Vi. Lưu Thúy Phương trước khi về nông thôn đã ở cùng một khu nhà với tôi, làm thanh niên trí thức ở đại đội Hồng Kỳ bên cạnh. Khi Hạ Đình giới thiệu người với Lộ Bạch Vi, cô gái sửng sốt. Đầu tiên trong mắt lộ ra vẻ không dám tin, rồi ánh mắt dần trở nên giận dữ. Hạ Đình, anh nói gì? Anh đã kết hôn, làm sao anh có thể cưới cô ta ở nông thôn? Còn Thi Thi thì sao? Anh vô cùng kỳ lạ khi báo danh về quê, Thi Thi khóc buồn biết bao. Cô ấy vẫn đang chờ anh trở về Kinh Thành. Anh đã kết hôn ở nông thôn. Anh làm như vậy không thấy có lỗi với Thi Thi sao? Và anh đã tìm thấy một cô gái quê mùa, cô ta làm sao so được với Thi Thi? Lưu Thúy Phương rất hung dữ, chỉ sợ muốn chỉ thẳng vào mặt Lộ Bạch Vi mà mắng. Lúc đầu Hạ Đình không thèm để ý đến cô ta được nước lần tới. Liên quan đến Lộ Bạch Vi, Hạ Đình không thể chịu được nữa. Vợ tôi không cần phải so sánh với ai cả. Lưu Trí Thức, cô dám chỉ vào vợ tôi. Cẩn thận, tôi bẻ gãy tay cô. Hạ Đình bỏ 2 chiếc bánh bao còn lại vào túi, kéo tay Bạch Vi đứng dậy đi. Đưa em đi Cung Tiêu, đừng nói chuyện với bà điên này. Hạ Đình, đừng đi. Ra khỏi nhà hàng quốc doanh với Bạch Vi, đi về hướng công ty bán hàng. Hạ Đình giải thích với Lộ Bạch Vi, tôi không liên quan gì đến Phùng Thi Thi. Cô ta giống như Lưu Thúy Phương đều là viện trưởng. Không ai chơi với Phùng Thi Thi, cô ta thích theo đuôi tôi. Lộ Bạch Vi không coi trọng. Nói đùa là biết rồi. Một trưởng khoa lớn là Tiểu Thanh Mai. Điều đầu tiên khi Hạ Đình và Lộ Bạch Vi đến Cung Tiêu là chỉ là mua kẹo cưới. Muốn người phục vụ đến mấy cân kẹo sữa thỏ trắng lớn. Kẹo không rẻ đâu. Lộ Bạch Vi nhìn đến trợn tròn mắt. Hạ Đình, tôi thích ăn kẹo cứng trái cây. Kẹo sữa thỏ trắng đó và kẹo cứng trái cây mỗi loại 3 cân. Táo tuyết đào có thích ăn không? Mua chút thì được, gọi thêm một chút hạt dưa đậu phộng hay gì đó. Đến lúc đó chúng ta phải chuẩn bị rượu. Nếu không làm rượu, đến nhà chú gì cũng phải lấy ít đồ ăn. Tìm sách của đại đội, vẽ đất và xây nhà với tiểu đoàn trưởng. Lộ Bạch Vi sợ đại thiếu gia như Hạ Đình mở miệng mua rượu màu đài thuốc lá thương hiệu mẫu đơn. Cướp lời trước. Hạ Đình, đại úy thích uống rượu 2 nồi. Chi Thứ thích hút thuốc lá ở núi Hồng Tháp. Lấy 4 chai rượu 2 nồi, 4 điếu thuốc Hồng Tháp Sơn. Nói xong Hạ Đình lại để mắt đến loại vải tốt nhất. Là thanh niên có học thức vừa ở cùng với Lưu Thúy Phương, loại vải hoa vụn mặc. Đồng chí, cậu có một con mắt tốt, vật liệu này không phổ biến, hàng đến từ bên kia Hải Thành. Chất liệu này rất thịnh hành ở tỉnh thành, cũng chính là thanh niên có học thức đến nông thôn. Luôn hỏi vải này, công ty tiếp thị của chúng tôi mới vào được mấy cuộn, giá đắt hơn một chút, nhưng mặc vào trông đẹp, không có việc gì chỉ có thể làm vải cho 2 bộ quần áo. Đủ rồi. Chất liệu này kéo một chút mới ra quần áo, mặc khi không làm việc. Bình thường làm việc dưới đất, vẫn phải vải đất xanh xám mới mặc được. Quần áo chống bẩn còn không sợ bị chảy xước. Liên quan đến việc làm quần áo cưới cho Lộ Bạch Vi, Hạ Đình lần này không nghe lời cô nữa. Tất cả cho vợ tôi, vải hoa vụn phải đủ để làm 2 bộ quần áo, lại thêm một lô đi bộ đường dài. Ôi, đồng chí, cậu thực sự là một người yêu vợ. Đối tượng của cậu rất đẹp, thật hào phóng với cô ấy. Em gái gả cho người tốt rồi. Hạ Trí Thức đến rồi, cháu và Vi Vi xin giấy phép vẫn ổn chứ? Thuận lợi, Lưu Xuân Hoa cười đến nếp nhăn đều lên.
Lộ Kiến Quốc nhu nhược đi theo sau. Con rể tốt, chúng ta vào nhà nói chuyện nhé. Lưu Xuân Hoa tiến lên kéo tay Hạ Đình. Bị Lộ Bạch Vi chặn lại. Di Hạ Đình không thích người động tay động chân. Đây không phải là Hạ Đình nhận giấy chứng nhận xong với con. Ngày đầu tiên đến nhà chúng ta, bố con và dì đều không đi làm. Con đang đợi đấy, Sáu Vi hôm nay đi lĩnh giấy. Con cũng mệt rồi, ý gì là với bố con. Cháu về nhà nghỉ chút đi. Chúng tôi là cha mẹ. Có vài lời nói với Hạ Đình. Lộ Bạch Vi bây giờ muốn không nghe lời. Buổi sáng họ đưa ra ý để Hạ Đình đến nhà ở. Cô không tiếp lời, cho nên Lộ Kiến Quốc Lưu Xuân Hoa chở Lộ Bạch Vi ra ngoài rồi. Quyết định phải bắt đầu từ Hạ Đình. Nghĩ cũng đẹp. Cô cũng phải đi kiểm tra kết quả. Như vậy mới có thể nhanh chóng chuyển ra khỏi nhà. Hạ Tri Thức và Vi Sáu bây giờ đã nhận được giấy đăng ký kết hôn. Sau này sống ở đâu? Cậu có dự định gì không? Thằng nhóc, xa nhà đến chỗ chúng ta làm thanh niên trí thức. Cũng không dễ dàng. Ở nhà, tôi và bố Vi Vi yêu con bé nhất. Ý chúng tôi là cậu cũng không cần phải xây nhà bên ngoài nữa. Cậu và Vi Sáu chuyển đến ở. Gia đình chúng tôi cũng có thể chăm sóc cậu. Cậu nói có phải không? Ở trong căn nhà mà Vi Sáu đang ở. Xây mới lại một chút là được. Tiết kiệm tiền xây nhà. Các con không phụ trách nhà, không biết vất vả. Sau này số tiền cậu và Vi Vi kiếm được, giao cho tôi và bố nó. Chúng tôi sẽ hỗ trợ hai người. Tiết kiệm tiền để nuôi con. Nhưng tính toán quá rõ ràng và ngu ngốc. Vẫn là làm Hạ Đình ngạc nhiên. Những lời này như hạt rơi vào mặt anh ấy. Hạ Đình đang muốn tìm cách lảng tránh trả lời. Không đợi anh ấy nói, Lộ Bạch Vi truyền đến một tiếng thét phóng đại. Vi Sáu, Hạ Đình nhất thời không quản được hai người tham lam nữa, đứng dậy, chạy chân về phía chỗ Lộ Bạch Vi phát ra tiếng động. Lộ Bạch Vi sao vậy? Hạ Đình chạy đến căn phòng mà Lộ Bạch Vi đang ở, nhìn thấy Lộ Bạch Vi vẫn khỏe, nhẹ nhõm. Không chờ anh ấy phản ứng lại, Lộ Bạch Vi đột nhiên trong mắt bật ra nước mắt, nhảy vào lòng anh ấy, mất cảnh giác. Lộ Bạch Vi mềm mại nhào vào trong lòng anh ấy. Vi Sáu, chuyện gì vậy? Nhà em bị trộm rồi. Hôm qua anh mua tứ đại kiện. Em mang theo đồng hồ khi ra ngoài. Đài phát thanh máy may ở trong nhà. Khi em cùng anh đến xã lấy giấy phép, đóng cửa sổ, em quay lại khóa cửa đàng hoàng. Mở cửa thì thấy radio đã biến mất. Chỉ có một máy may. Radio đã biến mất. Lộ Kiến Quốc Lưu Xuân Hoa cũng đi theo. Đó là radio. Lộ Bạch Vi kết hôn được tứ đại kiện. Tất cả đều nên để lại cho văn hoa gia đình họ. Bây giờ radio đã biến mất, bị cướp trong lòng Lộ Kiến Quốc. Lưu Xuân Hoa tim đập thình thịch, nhìn những thứ thuộc về chính mình không còn nữa. Cảm giác này rất không tốt. Chú Lộ dì Lưu, hôm nay các người vẫn ở nhà chứ? Phải, không phải hai người hôm nay nhận được giấy kết hôn. Bố của Vi Vi và tôi không đi chơi, luôn canh gác ở nhà. Làm thế nào mà tên trộm này vào được nhà? Đánh cắp radio của chúng tôi. Hạ Đình chờ một chút, chính là lời của Lưu Xuân Hoa. Anh ấy nhìn quanh, đi đến mép cửa sổ. Có dấu chân bùn, đêm qua trời mưa, tên trộm vào nhà chắc là dẫm phải bùn ngoài cửa sổ rồi. Qua cửa sổ. Rốt cuộc là ai có thời gian để làm kẻ trộm? Kiểm tra những người hôm nay không đi làm là biết. Đừng vội, radio chắc chắn sẽ lấy lại được. Bây giờ tôi sẽ đến đại đội, tin đúng dân quân để tìm hiểu. Không chờ Lục Kiến Quốc, Lưu Xuân Hoa phản ứng lại, Hạ Đình liền đi đại đội. Chờ Hạ Đình đi được một lúc, Lưu Xuân Hoa nhìn chằm chằm dấu chân trên bệ cửa sổ, đế giày nhìn rất quen thuộc. Chiều dài giày hình như bà ta cũng rất quen thuộc. Liên tưởng đến Lộ Kiều Kiều từ tối hôm qua bắt đầu, khóc và la hét, còn nói chuyện sẽ không làm cho Lộ Bạch Vi tốt hơn, bắt trộm lấy lại radio. Vừa rồi còn ủng hộ Hạ Đình để dân quân bạo công đến điều tra vụ án, lúc này Lưu Xuân Hoa lại trở nên hoảng rồi. Vi Sáu, mau đi đuổi theo Hạ Đình, để anh ấy không phải gọi dân quân đến nhà. Sao không gọi? Hạ Đình nói là mua cái radio đó với giá 100 tệ. Lộ Bạch Vi canh phòng không nhúc nhích, con muốn Lưu Xuân Hoa đừng đi chạm vào dấu chân cửa sổ. Dì đừng làm hỏng hiện trường. Tên trộm này dám đến nhà ta trộm radio. Khi dân quân mới bắt được người, con sẽ báo cảnh sát. Hắn trộm thứ đắt tiền như vậy, đủ để ngồi tù và gửi đến trang trại để cải tạo. Đừng vội, Hạ Đình sẽ dẫn theo dân quân, chắc chắn sẽ tìm ra manh mối, bắt được tên trộm đó. Không chỉ Lưu Xuân Hoa gấp, lấy radio của Lộ Bạch Vi rồi trốn trong phòng chơi. Lộ Kiều Kiều cũng vội, nghe thấy Lộ Bạch Vi kêu trộm vào nhà rồi. Hạ Đình còn đi đại đội nửa hầu bắt trộm. Cô ta nhét radio dưới gầm giường, trốn trong nhà không dám lên tiếng. Trong một chốc lát, Hạ Đình chạy một chuyến, đại đội nửa nhanh chóng dẫn dân quân đến. Cùng nhau, còn có đại đội trưởng Đường Cảnh Hà và Lưu Trí Thức. Lưu Xuân Hoa và Lộ Kiều Kiều trốn trong nhà,
gấp đến chết. Dân Quân đã vào nhà rồi, nhìn căn phòng bị sửa đến nỗi có lỗ gió. Đường Cảnh Hà đi theo vào nhà tức giận. Tức giận rồi, Lộ Kiến Quốc, hai vợ chồng các người đều đối xử như vậy với Vi sao? Sau khi bác tôi mất, bác khóc và nói rằng bác nhớ con gái của bác, muốn đưa Vi về nhà, thì ra bảo con bé về nhà ở phòng củi. Bác nói đối vậy để làm gì? Bị người bắt nạt, tôi không biết. Khi cháu ở nhà họ Đường của chúng tôi, cả nhà chúng tôi ai không thương cháu, tốt với cháu hơn cả Linh Linh. Cháu thì tốt rồi, về nhà bố ruột của mình ở một căn nhà gỗ tồi tàn phải không? Sự tức giận của tôi, nếu không phải cháu gả đi rồi, tôi phải lật cái nhà cháu để đưa cháu về nhà lão Đường. Chú ba, bố và dì không cho cháu nói ông ấy là bố cháu. Cháu có cách nào đâu, cháu hiếu thảo mù quáng rồi. Lúc ở nhà họ Đường, tính tình cháu rất hoang dã, nó sẽ hủy hoại cha cháu, khiến ông ấy bị bắt nạt trở thành một kẻ vô dụng. Lộ Kiến Quốc bình thường rất biết giả vờ, không thành công muốn bắt một tên trộm suýt chút nữa đã kéo quần xuống. Bắt trộm trước. Muộn rồi, chiếc radio không tìm lại được nữa, biết Lộ Bạch Vi làm trận thế này là cố ý. Đường Cảnh Hòa cũng kiềm chế tính khí trước. Chờ xem kịch. Ông ta nhường sân cho lực lượng dân quân. Dân quân tiến lên kiểm tra xong dấu chân trên bệ cửa sổ. Đưa ra phán đoán, tên trộm này cũng không khó bắt. Tôi vừa nhìn thấy cái mương này bên ngoài cửa sổ nhà ông bà, lại còn lấy ngược tiền nước. Cửa sổ là bùn đen dính vết dầu, khác với bùn vàng bên ngoài. Hôm nay ai không làm việc, kiểm tra đi, đế giày nào chỉ dính bùn đen dính vết dầu bên trong, kẻ đó là kẻ trộm radio. Radio Hạ Đình hơn 100 tệ mua. Bắt được tên trộm này có phải bị kết án không? Đúng vậy. Có một tên ở đại đội bên cạnh lấy trộm hơn 90 tệ. Bị kết án 1 năm tù, bị kết án cải tạo lao động ở trang trại. Lưu Trí Thức, tôi đề nghị người hôm nay không đi làm, tất cả đều phải kiểm tra cẩn thận, sớm tìm ra radio đừng để làm mất. Để thể hiện công lý, bắt đầu kiểm tra từ nhà chúng tôi đi, hôm nay nhà chúng tôi mấy người không đi làm. Lưu Xuân Hoa sắp chết rồi. Lộ Kiều Kiều trốn trong căn phòng này làm rùa co đầu, càng lo lắng điên cuồng, trong khi cô ta đang vội vã chạy quanh nhà. Nghe thấy tiếng Lộ Văn Hoa bên ngoài, Lộ Kiều Kiều cảm thấy mình được cứu, vẫy tay với Lộ Văn Hoa để nó vào nhà. Lộ Kiều Kiều lấy cái radio dưới gầm giường ra, đặt trong tay Lộ Văn Hoa. Sau đó cô ta tự cho là thông minh gọi là Văn Hoa, làm thế nào để em chơi với radio của chị gái, nhanh chóng đem nó về nhà. Không hiểu chuyện gì cả, chỉ biết chơi bời lung tung. Em muốn chơi radio thì phải nói với chị em, không thể tự mình vào phòng chị ấy, lấy thứ đắt tiền như vậy ra chơi thoải mái. Lộ Kiều Kiều đổ nước bẩn xong, kéo Lộ Văn Hoa đang cầm radio ra khỏi phòng cô ta. Lưu Xuân Hoa cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Trẻ em lấy để chơi hay gì đó. Bà ta vừa định mở miệng, Lộ Bạch Vi liền nói trước. Lộ Văn Hoa là em lấy radio trong phòng chị phải không? Không hỏi tự nhận là trộm. Là kẻ trộm thì phải bị bắt và ngồi tù. Em là kẻ trộm. Vậy em không còn là em trai chị nữa. Kẹo sữa thỏ trắng lớn chị mua hôm nay cũng không có phần của em, không cho em ăn. Lưu Xuân Hoa Lộ Kiều Kiều ngàn tính vạn tính, không ngờ Lộ Văn Hoa lại tham ăn. Lộ Bạch Vi không nói lời này cũng được, vừa nói Lộ Văn Hoa không làm nữa, thằng bé khóc thành tiếng. Không phải em lấy, là Lộ Kiều Kiều nhét vào tay em. Em không phải kẻ trộm, không, em không muốn ngồi tù. Em muốn ăn kẹo sữa thỏ trắng. Sao chị không cho em kẹo? Chị là một người phụ nữ tôi. Kẹo sữa thỏ trắng đều là của em. Của em, đồ của chị đều là của em. Lộ Văn Hoa không quan tâm khóc lóc hú hét. Mẹ và bố em đã nói rồi, mọi thứ của chị đều là của em. Chị là chị em, tứ đại kiện là của em, anh còn phải nuôi em. Bố em đưa chị về nhà, cũng là để chị nuôi em. Sau khi chị kết hôn với Hạ Trí Thức, tất cả tiền và thực phẩm mà gia đình anh ấy gửi là để nuôi em. Nếu không em sẽ đuổi chị ra khỏi nhà.